Yeah. Ok. Và tiếp theo là con mong Ngài giảng nghĩa rộng rãi hơn về quán. Khi con quán các báo cơ nặng và thay đổi để sự nặng và thay đổi diễn ra. Vậy khi quán bình an thì ý quán cảm giác bình an và để sự bình an diễn ra hay sao ạ? Còn mong được hiểu rõ hơn để hành thiền cho đúng ạ. Quán bình an gì ạ? She's not sure how to observe peace properly. Like she said, for example, in the muscles, then she just let the it to be heavy and changing. But then for the peace, she's not sure if she's observing right. Yes, just enjoy it. Just enjoy it. Cái sự bình an là mình chỉ tận hưởng nó thôi, cứ tận hưởng sự bình an thôi. Enjoy it and be curious. You know, it's like when you are skiing from a big on a big mountain. So you're skiing and so you ride and ride and ride and you just enjoy the ride. Mình cứ tận hưởng nó và tò mò với nó thôi ạ. Giống như là mình đang đi trượt tuyết từ đỉnh núi xuống ạ, thì mình cứ tận hưởng trong cái lúc mà mình trượt xuống. But ideally you would be observing your mind. So you're observing what's going on in the mind. Do you have there any thoughts? Do you have there any seeing, hearing, smelling, tasting? Do you have there the thought, oh, this is nice? Or do you have there the thought, oh, I don't know what to do? What's going on with that piece? Is it increasing, decreasing? Just explore, enjoy it. Lý tưởng thì ta sẽ quan sát cái tâm mình lúc đó. Ta đang nghe, ngửi, chạm hay là thấy cái gì, và có những suy nghĩ gì ở đó. Những cái suy nghĩ này có đẹp không? Những cái sự bình an này có đang tăng lên hay là giảm không? Thì ta sẽ nghiên cứu cái sự bình an đó. Proper mindfulness is indivisible from memory. So you try to memorize that experience. If someone later had asked you if you had to draw that experience, if you had to explain that experience, you should be able to experience that experience again exactly as you had it before. The better you can remember it with all its details, it will be the easier it will be to recreate it later, either when someone asks you or when you want. Và vì là cái sự chánh niệm thì là nó là phần không thể tách rời khỏi trí nhớ, tức là mình nhớ thì mình có chánh niệm thì mình sẽ nhớ được, và như vậy là mình sẽ cố để ghi nhớ cái sự bình an ấy, đến mức mà sau này một người nào hỏi lại mình hãy giải thích lại sự bình an ấy thì mình có thể dễ dàng mà tái thiết lập lại được sự bình an. Mình càng ghi nhớ được kỹ sự bình an thì cái việc mà mình tái thiết lập lại cái sự bình an đấy nó càng dễ hơn và mình có thể nhớ được chi tiết tường tận cái sự bình an ấy. It seems that all meditation skills are directly dependent on your memory. You need to remember what did you experience in the past, and then when you want to enter that experience, be it a Buddhist meditation or a non-Buddhist meditation, be it concentration or insight, you remember what you did before, and based on that memory, you just recreate what you did before and build on that. Và có vẻ như là tất cả các cái kỹ năng thiền thì nó đều phụ thuộc vào cái trí nhớ của mình, cái mà mình đã nhớ được trong quá khứ. Dù nó là cái phương pháp thiền theo đạo Phật hay là không phải là phương pháp thiền theo đạo Phật, dù là thiền định hay thiền tuệ thì nó đều phụ thuộc, nó đều dựa trên cái nền tảng là ký ức. Ta dựa vào cái trí nhớ của ta, cái ta nhớ được để ta tái thiết lập lại trạng thái đó và rồi phát triển tiếp lên. Interestingly, the Buddha himself has described what is mindfulness, and that description is that mindfulness is remembering things. Và rất hay là Đức Phật đã định nghĩa thế nào là chánh niệm. Chánh niệm có nghĩa là nhớ lại được, chánh niệm có nghĩa là nhớ được các thứ. So either you are memorizing the things or you remember the things when you meditate. Tức là bạn nhớ hay là ghi nhớ được, ghi nhớ được các thứ ở trong thời thiền của mình. So if you are mindful throughout the day, which is very advisable, then observe everything that's going on in your mind and see if you can remember it. If the next day I asked you, okay, can you please tell me exactly what happened
yesterday, would you be able to describe it moment after moment? Và một cách lý tưởng thì ta sẽ có chánh niệm trong suốt cả ngày. Như vậy là khi ta quan sát tâm mình xem là liệu ta có nhớ được những cái gì đã xảy ra trong tâm không, để rồi hôm sau tôi hỏi là cái gì đã diễn ra, thì bạn miêu tả lại được tường tận từng khoảnh khắc một. Probably you have memories from childhood. You remember that you were talking with someone or that you visit some place. But how long is that period? You know, if you had to move it into a computer data, would it become a photo or would it become a video? And if it were a video, how long would that video of that your memory be? Of that one particular memory? Và có thể bạn cũng có những cái ký ức từ thuở ấu thơ. Thế ví dụ như ký ức đi thăm một nơi nào đó hay nói chuyện với ai đó. Thế nhưng bây giờ mà ta tích hợp lại thành một cái dạng như là bộ nhớ trên máy tính, thì cái ký ức đó nó sẽ rõ ràng được bao nhiêu. Nó có thể là một bức ảnh hay là nó được thành là một cái video. Nếu là cái video thì video đó dài được mấy phút. So just an example for you to understand, I remember that when I was 5 years old, probably, I remember that I was sitting and I was going to have a porridge in my room, and I heard my mom calling me from the kitchen over the door. The door was closed. But that's all. I don't remember what happened before that. I don't remember what happened after that. It is rather about 5 seconds video memory. It is no more. I don't remember what was before. I don't remember what was after that. So the memory, as you can see, of that event is short. When we are mindful, our intention is to remember these events as long as possible. Would you be able to replay the memory of whole day of yesterday? That replaying of the memory takes as long as it lasted. If you were awake 10 hours or 15 hours, you would have to be able to replay for 15 hours. The replaying would take you 15 hours. Tôi lấy một cái ví dụ để cho các bạn dễ hiểu. Chẳng hạn như tôi có thể nhớ được lúc tôi 5 tuổi, một hôm tôi đang ngồi xuống ở trong phòng chuẩn bị ăn cháo thì mẹ gọi tôi, và cái tiếng gọi nó vọng ra từ bếp, nhưng mà cửa lúc đó thì đóng. Đó là những cái tôi nhớ được. Thì bây giờ lên video nó chỉ khoảng 5 giây thôi. Tôi không nhớ được cái gì diễn ra trước hoặc là sau cái thời điểm đó. Như vậy là cái video của tôi rất là ngắn. Nhưng mà lý tưởng là khi mà ta có chánh niệm trong suốt cả ngày, và ta chủ ý nhớ được tất cả mọi thứ, và ta sẽ nhớ được, và khi mà ta bật lại cái video đó thì là ta bật lại được cái video của cả ngày trong suốt cái thời gian ta thức. Có thể là 10 tiếng hay 15 tiếng ta có thể bật lại cái đoạn video đó được. So I believe that mindfulness is this practice when you try to memorize your experience. You live your life. You are there in the present moment and you enjoy your life. You record it for the future. So then it becomes your life event. It becomes part of your life. So many things we have forgotten out of your life, which are so precious. Sometimes when I come across photos or events from the past, I don't remember them at all. They're totally gone. Just recently, I have seen a book of my dad that I promised to scan, and I found out that there are my notes, but I don't remember ever reading that book. And it's a large book. It is like, I don't know, like 800 pages. I don't remember ever reading that book. But I see there my notes, and no one has, the style of my notes it's a special style of my notes that I make in the books. So I know that there's a proof that I read it, but I totally forgot it. Can you imagine? I've totally forgot reading 800 pages long book. Và như vậy đối với tôi thì cái chánh niệm đó là sự tập trung, và ta nhớ được những cái trải nghiệm của ta, và như vậy chánh niệm có nghĩa là ở lại khoảnh khắc hiện tại, ta sống cuộc sống của chúng ta tận hưởng cuộc sống của ta, và ta ghi nhớ được, như kiểu là ghi hình lại được
cái cuộc sống đó, và đó là một phần trong cuộc sống của chúng ta. Và chúng ta đã lãng quên đi rất là nhiều thứ quý giá trong cuộc sống. Đôi khi mở lại những cái bức ảnh cũ nhưng mà tôi đã hoàn toàn quên là cái kỷ niệm đó như thế nào rồi. Có một hôm tôi mở cuốn sách của bố tôi ra, cuốn sách này tôi đã hứa là sẽ scan lại cho ông ấy, và tôi nhìn thấy có những cái nốt của mình ở trong đó, có những cái ghi chép của tôi ở trong đó, có nghĩa là tôi đã đọc cuốn sách này rồi. Thế nhưng tôi không hề nhớ việc là tôi đã đọc. Thế nhưng mà không ai thì lại có cái cách ghi chép vào sách cái kiểu của tôi cả, cho nên chắc chắn là đây là một bằng chứng tôi đã đọc cuốn sách này rồi. Và vậy là tôi đã quên. Tôi đã đọc một quyển sách 800 trang, vậy mà tôi lại quên. Yes. I read this book about 20 years ago. Cuốn sách này tôi đã đọc 20 năm trước. It is a book about modern philosophy, and I would like to have that knowledge, but all of that knowledge is gone. Nội dung của cuốn sách này là về triết học hiện đại, và lúc đó tôi rất là muốn có được cái kiến thức này, nhưng bây giờ tất cả kiến thức này đã đi mất. And still, sometimes when I'm telling my elder brother about some things that we did together in the past, he doesn't remember those things. So I still believe I have pretty good memory of quite a lot of things in the past, but many other things I totally forgot. Đôi lúc thì tôi nhắc lại những cái ký ức hồi nhỏ đối với anh trai mình và anh ấy chẳng còn nhớ gì cả. Nên tôi cũng tin là tôi là một người có trí nhớ tốt về những cái ký ức. Thế nhưng mà cũng có nhiều thứ tôi đã quên. And those are very probably things that are useful. They're important, that will help me, but they're gone. Và trong những cái thứ tôi đã quên có rất là nhiều thứ có thể là nó rất là quan trọng. Thế nhưng mà tôi lại đã quên mất rồi. So how much more of this life do we want to waste like that? Thế thì còn bao nhiêu cái phần của cuộc sống của chúng ta mà chúng ta lại muốn lãng phí theo cách này nữa? Nobody knows how long will you still live. And there is probably a lot more that you're going to learn, not just in this course, but in your life. Then why would you just allow it to slip away and disappear? Maybe if you're mindful, you can remember it, and it can support you in your happiness. Và không ai biết là ta còn sống được bao lâu nữa, và có rất nhiều thứ mà ta sẽ còn học, không chỉ là trong khóa thiền này mà còn trong cuộc sống rồi sau này nữa. Nhưng liệu ta có cứ thế mà để nó trôi đi rồi biến mất không? Sao ta không có chánh niệm để mà nó có thể hỗ trợ cho ta? Would you be okay if after 50 years I came up to you and said, you know, you actually attended my meditation retreat? And you would say, no, I don't remember that at all. Có ổn không? 50 năm sau tôi gặp lại các bạn rồi tôi nói là 50 năm trước thì bạn đã tham gia khóa thiền của tôi, rồi bạn bảo không có chả nhớ gì cả. That can happen. If you're not mindful, then it probably will happen. Nhưng nếu bạn không có chánh niệm thì điều đó hoàn toàn có thể xảy ra đấy. So mindfulness is about remembering. You try to be there in the present moment, and when you are observing your peace, which is the question, we are curious about what's going on in that in our experience of peace, so that we remember it not just until the end of the meditation practice or until the interview, but for whole your life. Như vậy, chánh niệm chính là sự ghi nhớ và ở lại với thời khắc hiện tại. Quay trở lại với câu hỏi về cái việc quan sát sự bình an, thì chính là ta tò mò quan sát sự bình an, và có chánh niệm như vậy là ta không chỉ ghi nhớ cái sự bình an đấy đến cuối thời thiền hay là đến cái lúc mà trình pháp, mà ta sẽ ghi nhớ được sự bình an ấy cả cuộc đời ta.